Câu nói chờ thêm chút nữa của Phùng Thiệu Phong đã dập tắt tia sáng trong mắt Triệu Lệ Dĩnh. 1 giờ sáng, đoàn làm phim rời đi, Triệu Lệ Dĩnh im lặng ôm cốc sữa đậu nành nguội ngát không chịu dậy. Sự khác biệt giữa chờ đợi và đồng hành chỉ nằm ở một chữ, tự tin. Từ câu nói chờ thêm chút nữa của Phùng Thiệu Phong đến câu về nhà của Triệu Đức Nhân, từ sự mong đợi nồng nhiệt đến sự đồng hành bình thản, Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng đã hiểu tình yêu đích thực không nằm ở lời thề nguyện mà nằm ở những chi tiết thầm lặng trong cuộc sống thường nhật. Bạn có biết cảm giác đó không? Chúng ta đều đã từng trải qua sự chờ đợi đau đớn như một canh bạc trong cuộc đời, nơi mà thứ bị đe dọa không phải là nhịp tim hay một tia hy vọng le lói. 3 năm trước, tôi ngồi trên phố Hoành Điếm, chờ đợi suốt 3 năm ròng, chỉ mong được thấy anh ấy xuất hiện. Mỗi sáng thức dậy, dù trời có lạnh đến đâu, lòng tôi vẫn dạo dực khi nghĩ đến việc được gặp anh. Hình bóng ấy, nụ cười ấy, ánh mắt ấy, tất cả như một tia sáng, xuyên thấu trái tim tôi và sưởi ấm nó. Câu nói chờ thêm chút nữa của anh chàng kia như gáo nước lạnh tạt vào tim tôi, dập tắt mọi hy vọng. Bạn có biết không, hôm đó, lúc 1 giờ sáng, đoàn làm phim vừa quay xong, đám đông dần tản đi, chỉ còn lại tôi và bóng dáng cô đơn trước xe AV. Triệu Lệ Dĩnh ôm một bát sữa đậu nành lạnh ngắt, ngồi trên bậc thềm, chân tê dại nhưng không hề đứng dậy, nhìn bầu trời xám xịt. Một tia sáng lóe lên trong mắt cô, nhưng tia sáng đó cũng vụt tắt ngay trong khoảnh khắc ấy. Xa xa, Phùng Thiệu Phong vẫn bị fan chắn đường. Fan hâm mộ yêu mến anh ấy đến nỗi phải ký tặng tận 40 phút mới xong. Trợ lý không chịu nổi nữa, lặng lẽ chạy đến đưa cốc sữa đậu nành cho Phùng Thiệu Phong, nói là của Lệ Dĩnh, nhưng Phùng Thiệu Phong vẫn lạnh lùng đáp, cứ để đó đi. Anh cúi đầu, không chút do dự tiếp tục ký. Chẳng lẽ trong lòng anh cũng có chút sợ hãi, sợ rằng sự chờ đợi này sẽ biến thành vực sâu không đáy sao? 3 tháng sau, anh bị một chương trình tạp kỹ thúc giục kết hôn. Đối mặt với khoảnh khắc im lặng đó, anh chỉ nói, chờ thêm một chút nữa. Giống như đang tự nhủ với bản thân, cũng là đang nhắc nhở mình phải bình tĩnh. Triệu Lệ Dĩnh đóng sầm hộp nhẫn lại, như thể đã đóng chặt mọi hy vọng của cô vào khoảnh khắc ấy. Nó không bao giờ được mở ra nữa, sự im lặng ấy nặng nề đến nhường nào, như một bức tường, từng chút một chặn đứng trái tim cô. Quay lại thời gian gần đây, paparazzi đã chụp được khoảnh khắc này. Triệu Đức Âm đến phim trường sớm hơn cô mỗi ngày, sớm hơn nửa tiếng, để giúp cô điều chỉnh ghế ngồi sao cho thoải mái nhất. Hôm đó, sau khi quay xong, anh gửi cho cô một biểu tượng mặt trăng, và cô cũng đáp lại bằng biểu tượng tương tự, không lời hoa mỹ, không lời thề thốt, chỉ đơn giản là một câu, về nhà, một món quà của tình bạn chân thành nhất. Cư dân mạng cười ồ lên vì phong cách không hợp thời trang của họ, không nói nên lời. Nhưng sự giản dị này lại chính là biểu hiện tình yêu cảm động nhất. Gương mặt Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng cũng mất đi vẻ căng thẳng, khóe mắt nở nụ cười, tựa như hoa nở trước gió. Trên thảm đỏ, cô không còn duỗi thẳng chân, mím môi hay cố gắng lấy lòng người khác bằng cử chỉ nữa. Nụ cười của cô, quyến rũ hơn bất kỳ bộ trang phục cầu kỳ nào, là một biểu cảm tự nhiên từ tận đáy lòng. Anh từng nói, trong tình yêu, chờ đợi và đồng hành chỉ cách nhau một chữ, tin tưởng. Không có tin tưởng, mọi lời thề nguyện đều là vô nghĩa. Phùng Thiệu Phong xem tự do như một món quà. Anh nói, anh có thể đi, hoặc anh có thể ở lại. Hành động của anh chứng minh rằng trong khi chờ đợi, anh cũng đang đấu tranh, nỗ lực để không bị thế giới bên ngoài nhấn chìm. Triệu Đức Âm coi cuộc sống thường nhật như một lời hứa, dùng hành động cụ thể mỗi ngày để nói với cô, anh luôn ở bên em, anh chưa từng rời xa. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, từ ngọt ngào thầm kín đến chia ly đầy tiếc nuối, cuộc hôn nhân này đã chứa đựng bao nhiêu lời chưa nói. Tuy cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã kết thúc bằng ly hôn, nhưng những khoảnh khắc đút cho nhau ăn trên phim trường, những cuộc trò chuyện ngầm, sự bao dung dịu dàng sau khi biệt danh của con trai bị tiết lộ, và những lần xuất hiện ngẫu hứng bên nhau sau khi ly hôn, tất cả đã thấm đẫm sự ấm áp bền bỉ và những bí ẩn chưa được giải đáp trong mối quan hệ của họ. Tình yêu trong ngành giải trí thường ẩn chứa nhiều điều bí ẩn, và cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã thu hút sự chú ý đáng kể của công chúng. Ngay từ đầu, sự kết hợp của họ đã bị gắn mác phi truyền thống, không có đám cưới hoành tráng hay lễ công bố công khai, làm dấy lên những nghi ngờ về sự bền vững của mối quan hệ. Nhưng ngoài đời, họ đã chia sẻ một sự ngọt ngào không kém phần bền bỉ so với một cặp đôi bình thường. Trên phim trường, Phùng Thiệu Phong sẽ đích thân chuẩn bị đồ ăn cho Triệu Lệ Dĩnh và tập thoại cùng cô. Đơn giản vì cô ấy có nhiều cảnh quay và nhiều lời thoại nhất, và điều đó thật mệt mỏi. Trong các cuộc phỏng vấn, tình cảm giữa hai người đàn ông thật rõ ràng, một sự chân thành ẩn chứa trong từng chi tiết. Sự ra đời của con trai đã thổi một làn gió mới vào mối quan hệ của họ. Khi Phùng Thiệu Phong vô tình tiết lộ biệt danh Tương Tương của con trai trên một chương trình truyền hình,
anh lập tức gọi điện cho Triệu Lệ Dĩnh cầu xin sự tha thứ như một đứa trẻ mắc lỗi. Câu trả lời của cô, mọi chuyện đã rồi, đã phản bội sự bao dung lẫn nhau của họ. Anh từng thú nhận rằng khi lên máy bay, người đầu tiên anh muốn chia sẻ niềm vui chính là cô, nhưng lại bất ngờ nghe thấy giọng nói non nớt của con trai. Những khoảnh khắc như vậy khiến biết bao gia đình phải ghen tị, nhưng hạnh phúc không kéo dài. Khi con còn nhỏ, cặp đôi đã tuyên bố ly hôn trong hòa bình, không có tranh cãi hay kịch tính nào, nhưng điều đó đã khiến vô số trái tim rung động. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh trở lại làm việc với tinh thần như vậy, đôi khi thoáng chút hoang mang lại cảm giác lo lắng. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong không giấu được vẻ mặt tiều tụy trong các buổi họp báo, nét mặt hằn rõ dấu vết của sự chia ly. Điều khó hiểu hơn nữa là việc họ thường xuyên bị chụp ảnh ăn tối cùng nhau, những khung cảnh tự nhiên đến mức khó có thể giống một cặp đôi đã ly hôn. Điều này làm dấy lên những đồn đoán dai dẳng về sự tái hợp. Suy cho cùng, họ đã từng hết lòng vì nhau và có một đứa con đáng yêu. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ nghĩ rằng Phùng Thiệu Phong, người mà cô đã nhẫn tâm bỏ rơi, lại trở thành một món hàng hot đến vậy. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp và trở thành một ngôi sao hàng đầu. Phùng Thiệu Phong, 47 tuổi, đã gây ra những tranh cãi gay gắt khi kết hôn với bạn gái kém anh, 20 tuổi. Lựa chọn của họ khác nhau, cô theo đuổi sự độc lập và các giá trị, trong khi anh khao khát sự đồng hành và công nhận. Không có người chiến thắng tuyệt đối, chỉ có kịch bản cuộc sống về những lựa chọn cá nhân. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ mơ rằng Phùng Thiệu Phong, người mà cô đã bỏ rơi, lại trở thành một món hàng hot đến vậy. Cốt truyện này còn kịch tính hơn cả phim truyền hình. Hồi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố ly hôn, khung cảnh tràn ngập tiếng trống, tiếng pháo nổ, phần bình luận ngập tràn những dòng chữ chúc mừng anh Bảo đã thoát khỏi vũng nước đắng này. Cứ như thể Triệu Lệ Dĩnh cuối cùng đã trút bỏ được gánh nặng không thể nào thoát ra. Ai mà ngờ được chỉ 3 năm, cục diện lại xoay chuyển chóng mặt đến vậy. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là người phụ nữ chăm chỉ như ngày nào, ngập tràn kịch bản và những chiến thắng vang dội. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Một toán bộ kỳ cựu 47 tuổi lại đang nắm tay Chu Lâm Giai, kém anh 20 tuổi, trong một cảnh quay lão luyện đầy tinh nghịch. Sự tương phản này chẳng phải rất ly kỳ sao? Thành thật mà nói, nếu đây là một bộ phim tình cảm, ngay cả biên kịch cũng không dám viết theo kiểu này. Trong Hạnh phúc ngàn nhà, Triệu Lệ Dĩnh đã khắc họa hoàn hảo sự bướng bỉnh và tinh thần kiên cường của một người phụ nữ thôn quê. Cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời, cô đều nói với mọi người, phụ nữ phải tự lực cánh sinh. Nhưng sự thật là gì? Cô đã nỗ lực hết mình để trở thành một ngôi sao hàng đầu, nhưng chuyện tình cảm của cô lại hoàn toàn trống rỗng. Tin đồn ngoại tình với đạo diễn Triệu Đức Nhân lan tràn, nhưng cô vẫn im lặng tập trung nuôi dạy con cái và sự nghiệp. Sự rõ ràng và quyết tâm này vừa đáng ngưỡng mộ vừa đau lòng. Ngược lại, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong không mấy khởi sắc kể từ khi ly hôn, nhưng chuyện tình cảm của anh lại nở rộ. Vừa ăn tối vừa hẹn hò với Chu Lâm Giai, anh háo hức tuyên bố với cả thế giới, tôi, Phùng Thiệu Phong, vẫn quyến rũ như ngày nào. Có người gọi đây là trâu già nuốt cỏ non, có người gọi là thành tựu cuộc đời của một người đàn ông trung niên, nhưng tôi nghĩ nó giống như một cuộc đấu tranh vượt qua khủng hoảng tuổi trung niên hơn. Liệu đó có phải là tình yêu đích thực, hay đó chỉ đơn giản là cách để chứng minh anh ấy vẫn cần thiết? Về cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh, nó mang đậm phong cách một nữ tổng giám đốc độc đoán phải lòng tôi. Triệu Lệ Dĩnh là một ngôi sao đang lên điển hình, được thúc đẩy bởi tham vọng sự nghiệp, trong khi Phùng Thiệu Phong lại có một lịch sử tình trường phong phú và đầy sóng gió. Ban đầu, có bao nhiêu người nghĩ Phùng Thiệu Phong không đủ tốt cho Triệu Lệ Dĩnh. Giờ đây, có lẽ họ chỉ đơn giản muốn những điều khác nhau ở những giai đoạn khác nhau của cuộc đời. Triệu Lệ Dĩnh theo đuổi sự nghiệp, sự độc lập và chứng minh giá trị của bản thân. Cô vào vai Thịnh Minh Lan trong Minh Lan Chuyện, vượt qua những trở ngại và cuối cùng trở thành nữ chủ nhân của phủ hầu tước. Ngoài đời, Triệu Lệ Dĩnh cũng đang nỗ lực để đạt đến đỉnh cao của cuộc đời. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Có lẽ anh ấy cần một mối quan hệ ổn định hơn, một nơi nương tựa an toàn. Suy cho cùng, nỗi sợ hãi lớn nhất của tuổi trung niên chính là sự cô đơn. Ngay cả bát hoàng tử lịch lãm trong cung điện cuối cùng cũng không thoát khỏi nỗi khao khát dịu dàng. Vậy, ai là người chiến thắng? Tôi không nghĩ có người chiến thắng tuyệt đối. Triệu Lệ Dĩnh đạt được thành công trong sự nghiệp, nhưng đã hy sinh một phần tình cảm. Phùng Thiệu Phong có được bạn đồng hành, nhưng có thể sẽ phải đối mặt với nhiều nghi ngờ và tranh cãi hơn. Họ chỉ đơn giản là chọn điều mà họ tin là quan trọng nhất. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chia tay vì cả hai đều tự đánh giá quá cao bản thân. Triệu Lệ Dĩnh nghĩ mình có thể cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình, còn Phùng Thiệu Phong nghĩ mình có thể duy trì sự quyến rũ mãi mãi. Nhưng thực tế là, bạn không thể vừa ăn bánh vừa được ăn bánh. Ở tuổi trung niên, chúng ta liên tục phải đối mặt với nhiều lựa chọn và thỏa hiệp. Tất nhiên, đừng quên rằng chúng ta, những khán giả, không gì thích hơn là một sự thay đổi.
Những người từng gọi Phùng Thiệu Phong là kẻ cặn bã, giờ đây đang ghen tị với sức mạnh lão hóa của anh. Nhà ai từng ca ngợi Triệu Lệ Dĩnh là người phụ nữ độc lập, giờ đây lại đau lòng trước nỗi cô đơn của cô. Những người ta nhớ nhung luôn dạy ta trưởng thành, và những người sẵn sàng đồng hành cùng ta chính là báu vật quý giá nhất. Trên đời này, tôi đã chứng kiến biết bao người lạc lối trong chờ đợi, nhưng có bao nhiêu người tìm thấy chính mình trong tình bạn. Thật đơn giản, khi bạn thực sự yêu ai đó và sẵn sàng chờ đợi họ, những điều thầm lặng ấy còn quý giá hơn bất cứ điều gì khác. Ngay cả những ngọn lửa dữ dội hay dòng sông cuồn cuộn cũng không thể so sánh với câu nói anh ở đây. Và họ, bằng hành động của mình, đã dạy tôi rằng tình yêu, vượt lên trên đam mê, cần sự bình tĩnh và tình bạn để bền bỉ đến cùng. Cuối cùng, thời gian dạy ta rằng những gì ta bỏ lỡ chính là chất dinh dưỡng nuôi dưỡng sự trưởng thành. Những ai kiên trì đến cùng đều hiểu rằng chờ đợi không phải là vô ích. Và đằng sau vẻ hào nhoáng của ngành giải trí, những bí mật cảm xúc ấy thực ra lại ẩn chứa niềm vui nỗi buồn của những con người bình thường. Chính vì biết trân trọng nên ta mới có thể tiến xa hơn, chính vì ta tự tin đón chào mỗi bình minh và hoàng hôn bằng một nụ cười. Có lẽ khung cảnh lúc 1 giờ sáng hôm ấy tựa như một tấm gương phản chiếu những tình yêu bình dị mà vĩ đại ấy không hào nhoáng, nhưng chân thành và an yên. Những cư dân mạng này đúng là những kẻ lưỡng lự, gió thổi chiều nào thì chiều nấy. Cuộc hôn nhân này giống như một cuốn sách dang dở, khởi đầu ngọt ngào, kết thúc vội vã và những khoảng trống chất chứa đầy những câu hỏi từ khán giả. Tương lai sẽ ra sao? Có lẽ chỉ thời gian mới trả lời được, nhưng tình yêu và sự ấm áp từng tồn tại đã khắc sâu vào thời gian.